Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Ngày hôm nay mình có nhận sửa theo yêu cầu của khách hàng một cái ban bệnh của cái máy giặt Panasonic, cái bo điều khiển đặt nghiêng. Cái bo này các bạn nhìn qua thì chắc là cũng có nhiều bạn nhận ra nó là bo mạch của máy giặt Panasonic rồi. Theo mình thì cái ban bệnh này thì mình thấy là nó cũng khá là đơn giản. Thế nhưng mà cũng có rất nhiều anh em cũng không nắm được, cũng không biết là nó hư hỏng và sửa chữa ra sao. Thì nhân tiện là mình sửa cho khách hàng thì mình sẽ làm clip, mình cũng chia sẻ để cho anh em nào mà chúng ta chưa nắm được thì chúng ta tham khảo và bổ sung thêm. Còn anh em nào mà chúng ta biết rồi thì chúng ta có thể lướt qua. Đấy, thì cái ban bệnh này thì mình nghĩ là nó cũng không ảnh hưởng gì, máy vẫn giặt bình thường luôn. Nhưng mà khách hàng bảo là giặt xong thì là không tắt được nguồn. Đó, khách hàng mà có yêu cầu muốn sửa. Đấy, thế thì mình cũng phải chiều lòng khách hàng thôi. Thì khách hàng có yêu cầu muốn sửa thì mình sửa. Còn thực ra thì cái ban bệnh này thì mình thấy là nó cũng không ảnh hưởng gì đến cái việc giặt giũ của máy cả. Vì cái bệnh này thì nó như này, thì khi mà chúng ta cấp nguồn cho máy thì các bạn sẽ thấy là ở trên bao mạch là gì, sẽ có những cái đèn nó sáng luôn như này. Đấy, thì đây mình sẽ tắt bớt đèn đi cho các bạn xem. Đó, thế thì khi mà chúng ta ta cấp điện vào thì các bạn thấy là chúng ta mới cấp điện cho máy thôi. Đây, chúng ta cấp điện cho máy thôi thì các bạn đã thấy là có một số cái đèn led ở trên này nó đã sáng sẵn rồi. Đó, và chúng ta bật lên thì nó sẽ sáng thêm lên. Đó, chính vì thế mà khách hàng lại thấy rằng là sau khi giặt xong thì thấy là mấy cái đèn này nó còn sáng, thì khách hàng nghĩ là nó không tắt được nguồn. Đấy, khách hàng nghĩ là nó bị hư hỏng, muốn sửa. Đấy, thì khách hàng có yêu cầu sửa thì chúng ta sẽ sửa cho khách hàng. Thì mình cũng chia sẻ để cho anh em nào chưa nắm được chúng ta bổ sung thêm nhé. Còn anh em nào biết rồi chúng ta vui lòng lướt qua. Thế thì cái nguyên nhân của cái bệnh này ấy, là nó bị hư hỏng những cái linh kiện, và đặc biệt là những con bóng bán dẫn điều khiển cấp nguồn cho các cái con led ở đây nó bị rò, dẫn đến là nó bị hư hỏng, và nó bị hỏng ở dạng bị rò, cho nên là những cái led này nó tự sáng lên được. Đấy, thì sau đây mình sẽ tiến hành tháo cái mạch này ra và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xem là nó hư hỏng như nào và sửa chữa trực tiếp ra sao. Rồi, sau khi mình đã tháo cái mạch ra như này thì các bạn có thể quan sát thấy rằng là Panasonic thì người ta sử dụng linh kiện dán rất là nhiều, từ IC tổng dán, rồi các cái bóng bán dẫn cũng như là các cái linh kiện diode, rồi các thứ để tụ trở đều là linh kiện dán. Đó là máy Panasonic thì nó có một cái đặc thù là sử dụng linh kiện dán rất là nhiều, những linh kiện vô cùng là nhỏ bé. Chính vì vậy mà cũng không tránh khỏi việc là nó bị hư hỏng. Thế thì một cái điều lưu ý cho cái ban bệnh này một cách nhanh nhất, mình xin chia sẻ cho các bạn để anh em là chúng ta nắm được, chúng ta có thể làm được luôn. Đó là các bạn cắm điện vào. Đây, mình lật lại cho các bạn xem. Thì các bạn cắm điện vào. Đó, thì các bạn thấy là nó sáng ở chỗ này. Đấy, còn các bóng còn lại ở đây là nó không sáng. Đấy, nó chỉ sáng có hai cái bóng này và hai cái nét dưới của led 7 thanh thôi. Đấy, như vậy là khi mà nó bị sáng ở chỗ nào thì các bạn ưu tiên kiểm tra các linh kiện ngay ở chân của những cái nơi nó bị sáng đó cho mình. Đấy, thì cụ thể ở đây thì mình chia sẻ cho các bạn là cái ban bệnh này là bị rò những cái con bóng bán dẫn điều khiển cấp nguồn cho những con led, nó bị rò. Đấy, ở đây thì các bạn thấy là nó chỉ sáng hai cái led ở chân 7 thanh này và các cái con led nằm ở vị trí này. Như vậy chúng ta sẽ ưu tiên kiểm tra các con bóng bán dẫn cũng như là những con diode nằm ở đây. Ở đây nó chỉ có khoảng tầm 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 con. Đoạn từ đây là chỉ có khoảng 10 con thôi, bao gồm cả diode và bóng bán dẫn. Thế thì máy giặt Panasonic thì các mạch máy giặt Panasonic kể cả mạch tủ lạnh thì người ta thường sử dụng các linh kiện bóng bán dẫn là các loại bóng số. Các bạn nào mà chưa hiểu về bóng số thì nó như thế nào thì chúng ta có thể tìm hiểu riêng ở một cái góc độ khác. Thì hôm nay thì mình chỉ chia sẻ ban bệnh thôi chứ mình không nói về cái cấu tạo cũng như là làm việc của cái linh kiện. Thế thì trước khi đi vào kiểm tra và sửa chữa thì mình sẽ xin giới thiệu cho các bạn để các anh em nào mà chúng ta chưa biết được về cái bóng bán dẫn, cấu tạo cái chân của nó như thế nào thì chúng ta sẽ
tham khảo cái chia sẻ này của mình. Ở đây thì mình đã có vẽ sẵn. Ở đây thì mình có vẽ sẵn như này. Đây, mình vẽ sẵn như này. Thì đối với bóng bắn dẫn dán ấy, thì các bạn nhìn vào thì các bạn thấy là gì, nó có 3 cái chân, hai cái chân nhỏ này và một cái chân to. Đó, thì bóng ngược hay bóng thuận thì người ta cũng đều cấu tạo như vậy. Đấy, ngược hay thuận thì cấu tạo các vị trí chân nó cũng như vậy. Thì đối với linh kiện dán này thì cái chân nằm ở góc dưới cùng, các bạn để hình giống như mình đang vẽ như này. Thì các bạn để nhìn như này thì cái chân ở dưới cùng góc này thì là chân B. Dù là bóng ngược hay bóng thuận thì chân ở góc này vẫn là chân B các bạn nhé. Rồi, cái chân ở trên cùng này là chân C. Đấy, trên cùng C, dù ngược hay thuận thì chân đó vẫn là chân C các bạn nhé. Và chân ở dưới này là chân E. Đấy, mình giới thiệu vị trí chân để cho các bạn biết chân để mà chúng ta tiến hành đo đếm cho nó nhanh. Thì còn cách xác định chân của một con bóng bán dẫn mà bạn nào mà chúng ta chưa nắm được thì chúng ta sẽ học hỏi ở một cái video clip giới thiệu khác, ở một góc độ khác để chúng ta nắm được. Đấy, về cái bố trí chân thì nó là như vậy. Thế còn đối với loại bóng chân cắm các bạn nhé, một cái bóng transistor mà chân cắm ấy, mà cái loại mà các bạn nhìn thấy như này, đây mình cũng chỉ vẽ giới thiệu tiện nên mình giới thiệu thôi. Thì các bạn thấy cái loại mà bóng mà nó gì, đấy, nó có 3 chân như này. Đó, ví dụ như là C1815, 1815 hoặc là gì đấy. Thì cái loại bóng bán dẫn mà các bạn nhìn thấy chân cắm mà nó như này này. Đấy, thì thông thường nó có 2 loại. Loại phổ dụng nhất là chân B nằm ở đây, C, E. Đấy. Và một loại khác nữa thì cái chân B nó nằm ở giữa. Ví dụ như là S8050. Đây mình vẽ một con khác cho các bạn xem này. Đây, chân nó vẫn vậy. Nhưng mà ví dụ như là con này là con S8050 hoặc 8550. Thì nó có một loại là nó để gì? Chân B nằm giữa, chân C bên này, chân E. Dù là thuận hay ngược thì cái bóng bán dẫn người ta quy định như vậy. Thì cái chân B bao giờ nằm góc này các bạn nhé. Đối với loại chân cắm. Đấy, là bóng bán dẫn thì chân cắm loại bé như này thì các bạn sẽ thấy là ở đây mình chỉ lấy ví dụ tên một cái linh kiện thôi. Đấy, còn về cơ bản thì chân B nằm đây, chân C, chân E và chân B nằm giữa. Thuận hay ngược thì chân nó vẫn vậy các bạn nhé. Rồi, thì quay lại cái linh kiện linh kiện dán ở đây. Thì khi người ta chuyển đổi sang qua một cái con gì, vẫn là con bóng bán dẫn nhưng mà là linh kiện dán, thì người ta sẽ có bố trí cái chân nó như này. Dù cái bóng đấy là bóng thuận hay bóng ngược thì các bạn nhé, chân góc bên tay trái này là chân B, chân C và chân E. Rồi, thế một cái nữa mình cũng xin giới thiệu cho các bạn để các bạn đáng lưu ý để không bị nhầm lẫn. Đó là trong cái linh kiện dán ấy thì người ta có sử dụng cái con diode kép ấy. Thì vì nó là linh kiện dán cho nên người ta sẽ sản xuất nó nhìn nó rất là giống con bóng bán dẫn các bạn nhé. Rất là giống con bóng bán dẫn trên này luôn. Nhưng cái con bóng bán dẫn này người ta sẽ ký hiệu nó là gì? Q. Đấy, các bạn hiểu chưa? Người ký hiệu là Q cái gì đấy, Q bao nhiêu đấy, ví dụ Q100, Q100. Đấy, còn ở dưới này thì người ta cũng nhìn nó rất là giống con bóng bán dẫn nhưng mà nó là gì? Người ta sẽ ký hiệu là D. Ví dụ mình ký hiệu là D100 thì nó là gì? Nó là diode các bạn nhé. Trong mạch điện người ta ký hiệu là gì? D là diode, còn Q là bóng bán dẫn. Rồi, thế thì cái diode ấy, thì người ta sẽ chỉ thường là thông dụng hay gặp phải các loại như sau. Thì các bạn sẽ thấy là gì, có một cái dạng diode kép người ta sẽ gì? Người ta sẽ mắc như này, tức là chung cathode. Thì hai cái chân ở góc này đều là gì? Anode. Hai chân này là anode, anode, anode. A này, K này, A, K. Như vậy người ta gọi là gì? Con bóng con diode này người ta gọi là diode kép chung K. Rồi, một dạng nữa là gì? Chúng ta thấy là gì? Nó chung A. Tức là hai cái chân này là gì? Cathode. Hai chân này là cathode. Còn cái chân mà ghép chung này là anode. Đó. Thì bên trong người ta cấu tạo như này thì chúng ta kiểm tra con linh kiện này cũng giống hệt như cái cấu tạo của nó. Đó. Thế còn thì có một dạng nữa là người ta gì? Mắc nối tiếp hai con diode này với nhau. Thì các bạn sẽ thấy là sẽ có một chân anode sang cathode rồi lại gì? Anode sang cathode. Đấy. Thì để kiểm tra những con linh kiện này chúng ta phải biết nó thuộc cái dạng cấu tạo như này thì chúng ta sẽ đo. Ví
Ví dụ như con diode noắc nối tiếp này chúng ta sẽ gì, đo và đảo chiều quay đo chân này với chân này. Đó là chúng ta kiểm tra được một con diode, xong chúng ta lại tiếp tục đo và đảo chiều quay đo đoạn này, chúng ta sẽ đo được con diode còn lại. Rồi, thế thì cái phần giới thiệu này mình chỉ giới thiệu sơ qua như vậy thôi. Còn chúng ta muốn tìm hiểu kỹ từng linh kiện ấy, thì chúng ta sẽ học hỏi ở một góc độ khác nhá. Thì không có nhiều thời gian để mình có thể nói kỹ đến từng con linh kiện, cấu tạo và cách kiểm tra nó như thế nào. Thì ở đây mình chỉ giới thiệu cho các bạn là cái vị trí chân của các cái con linh kiện dán, cũng như là diode kép thuộc loại giống linh kiện dán, diode kép linh kiện dán. Đó, thì người ta làm nó rất là giống con bóng bán dẫn, nhưng mà thực ra không phải bóng bán dẫn mà là con diode kép các bạn nhé. Rồi, quay trở lại cái mạch đó thì mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ kiểm tra xem là nó hư hỏng linh kiện nào ở cái mạch này máy giặt Panasonic. Rồi, quay trở lại với cái mạch máy giặt này thì chúng ta sẽ đi đo những con linh kiện bóng bán dẫn mà nằm ở ngay dưới chân, những cái con bóng mà nó bị sáng như này. Đó, thì đây mình cắm lại điện cho các bạn xem. Khi chúng ta cấp điện vào thì các bạn sẽ thấy là gì? Ở đây chúng ta có gì? Hai cái nét 7 thanh sáng, và ở đây có gì? Đây, chúng ta sẽ có con này và con này sáng. Đấy, như vậy chúng ta sẽ có 4 vị trí sáng. Thì chúng ta sẽ ưu tiên kiểm tra linh kiện ngay ở phía dưới chân của nó. Thì ở đây các bạn để ý kỹ, đây mình quay rất là rõ lên cho các bạn xem này. Các bạn sẽ thấy ở đây là có gì? Người ta ký hiệu là Q810. Như vậy đây là con bóng bán dẫn này. Q809 đây là bóng bán dẫn này. Và các bạn thấy ở đây là gì? Người ta cũng ghi là Q808 này, Q807 này. Như vậy là chúng ta sẽ có 4 con bóng bán dẫn ở đây. Và cái con này các bạn để ý thấy người ta ghi là gì? D803, nó rất là giống con bóng bán dẫn, nhưng thực ra người ta ghi là D803. Thì con này lại là diode các bạn nhé. Diode thì chúng ta sẽ kiểm tra diode theo giống như mình vừa chia sẻ. Rồi ở đây tiếp thì các bạn để ý, ở đây tiếp thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây người ta ghi là D802. Thì cái con này cũng vẫn là gì? Diode các bạn nhé. Cứ con nào ký hiệu là D là diode. Rồi ở đây cũng thế, các bạn để ý này, chúng ta sẽ thấy nó ghi là gì? D701. Và đây là gì? D804. Rồi, thế thì chúng ta tập trung chủ yếu kiểm tra vào gì? Vào mấy con bóng bán dẫn. Con nào ký hiệu là Q thì chúng ta kiểm tra. Để mà kiểm tra nhanh ở trong mạch thì chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo giữa chân và C và E của nó ở thang 1K. Con nào lên 2 chiều thì là bị dò, còn con nào không lên, một chiều lên một chiều không lên là không bị dò. Đó, để mà được kiểm tra nhanh thì chúng ta sẽ đo luôn chân CE của nó. Thì cấu tạo của nó như thế này thì chúng ta sẽ đo luôn chân C và chân E. Rồi, mình sẽ để đồng hồ ở đây. Chúng ta sẽ đo thang 1K. Chúng ta sẽ đo con đầu tiên Q810 này, chúng ta phải đo C và E. Đó, các bạn thấy là gì? Kim lên này, chúng ta đảo que này, chúng ta chỉ đo CE thôi các bạn nhé. Các bạn thấy là gì? Kim không lên này, chúng ta đo luôn con Q809 này. Rồi không lên này, ta đảo chiều này, kim lên này. Như vậy hai con này là gì? Một chiều lên một chiều kim không lên. Chúng ta đo CE của nó là một chiều lên và một chiều không lên. Như vậy hai con này tạm thời là ok các bạn nhé. Chúng ta sẽ đo con Q808 này. Các bạn thấy kim lên này, con này kim lên khá là nhiều luôn đấy, khả năng con này chết. Rồi hai chiều lên gần như là bằng nhau. Như vậy là có thể là cái con này bị dò rồi các bạn nhé. Tí chúng ta sẽ nhấc ra và đo lại. Chúng ta sẽ đo tiếp con Q807 bên cạnh tiếp. Các bạn thấy là kim không lên này, đảo que này, đây, kim lên. Như vậy trong 4 con này thì chỉ có một con Q808 này là kim lên 2 chiều, còn lại thì tất cả 3 con này chúng ta đều đo chân CE của nó đều là một chiều lên và một chiều không lên. Như vậy tạm thời chúng ta sẽ nghi ngờ là con này hư hỏng, chúng ta sẽ nhấc ra bên cạnh này và chúng ta sẽ kiểm tra lại. Ở đây thì mình sẽ hướng dẫn rất là chậm để cho chúng ta, bạn nào mà chưa nắm được chúng ta sẽ hiểu rõ. Rồi, mình sẽ hàn nhờ nó vào một mối thiếc ở đây. Chúng ta sẽ hàn nhờ một chân của nó vào đây để chúng ta kiểm tra. Linh kiện dán nó rất là dễ bay nên các bạn phải hàn nhờ nó vào một cái mối thiếc
để chúng ta kiểm tra nó không bị bay các bạn nhé. Rồi mình sẽ đo lại, chân CE của nó. Ra ngoài thì chúng ta có thể đo thang 10k cũng được các bạn nhé. Khi chúng ta đưa ra ngoài chúng ta sẽ đo thang 10k chân CE của nó. Kim lên này, ta đảo que này, kim lên này. Như vậy là gì? Chúng ta đo chân CE của nó là gì? Kim lên 2 chiều. Cho ra ngoài rồi thì các bạn phải đo thang 10k mới là chuẩn các bạn nhé. Còn ở trong mạch thì do nó lên can các linh kiện khác, chúng ta sẽ phải đo thang 1k thôi. Còn ra ngoài thì chúng ta có thể đo thang 10k là thang cao nhất để chúng ta xác định chân CE xem là nó có hư hỏng không. Thì thấy ở đây mình sẽ đo là các bạn thấy là kim lên 2 chiều. Như vậy là con bóng bán dẫn này là hư hỏng. Thì tất cả các con bóng bán dẫn ở trong này thì sẽ có con thuận, con ngược các bạn nhé. Thế nhưng mà để mà xác định được là con này là con ngược hay thuận thì các bạn làm như sau. Chúng ta dùng đồng hồ thang 1k, chúng ta cố định một cái que đen hoặc que đỏ là bất kỳ, chúng ta cố định ở chân B của nó và chúng ta đo với hai chân C và E, lần lượt đo với C và E. Thì các bạn sẽ thấy là gì? Kim lên này, ví dụ ở đây mình đo là kim lên là 40 này, ta sẽ đo chân C này. Đấy, là kim lên là gì? Là chỉ có là gì? 2k thôi. Như vậy là hai cái chân đó nó không bằng nhau. Như vậy chân này chúng ta biết là chân B rồi. Như vậy là cái que chung của chúng ta là que đỏ là không đúng. Chúng ta sẽ đổi que đen, chúng ta sẽ cố định que đen vào chân B. Và các bạn sẽ thấy là gì? Kim lên khoảng tầm này, gần 2k này. Chúng ta đo BE là gần 2k này. Chúng ta đo BC. Đó là được khoảng tầm gì? 4k. Đấy, khi mà hai cái chân mà nó gì? Bằng nhau hoặc là gần xấp xỉ bằng nhau như vậy. Bởi vì chúng ta đã biết chúng ta đã biết cái cấu tạo. Đấy, chúng ta đã biết cấu tạo của bóng bán dẫn là cái chân B nằm góc đấy rồi, cho nên chúng ta không cần phải đi xác định giống như lý thuyết ban đầu nữa, mà chúng ta sẽ cố định cái que đen hoặc que đỏ vào chân B này. Chúng ta sẽ đo, ví dụ ta cố định que đen vào đây, chúng ta đo BC, BE nó bằng nhau thì chứng tỏ cái bóng này là bóng ngược. Và chúng ta đo gì? Que đỏ cố định chân B mà chúng ta đo BC và BE bằng nhau. Và trong cái trường hợp que đỏ chung thì đó là bóng thuận. Thế còn về thực tế thì gần như những con transistor mà để điều khiển cái led ở đây thì người ta trong máy giặt Pana người ta thường dùng con bóng ngược. Đấy, thường người ta dùng con bóng ngược. Một cách nhận dạng nữa cũng khá là đơn giản. Thì các bạn có thể dùng thang X1. Dùng thang X1. Các bạn đo thử cái chân E của các con bóng bán dẫn này xem. Cái con mà chúng ta định thay này. Xem là nó có gì? Có thông với gì? Cái mát. Xem là nó có thông với mát không. Rồi, nếu thông với mát chung của cả cái mạch này thì như vậy là con bóng bán dẫn này là bóng bán dẫn ngược. Có rất nhiều cách để chúng ta có thể xác định được là con này là con bóng bán dẫn dùng trong cái mạch điện mà chúng ta đang sửa chữa này, nó là con ngược hay con thuận, bằng cách là chúng ta sẽ đo xác định chân BCE của nó bằng phương pháp đo bóng bán dẫn. Thứ hai là chúng ta sẽ đo xem là cái chân E này nếu thông với mát luôn thì chắc chắn con đấy là bóng ngược. Còn nếu mà thông với nguồn 5V thì thường nó là con bóng thuận. Đó, cái còn về cách đo thì theo mình là các bạn cứ đo cái chân B là cách dễ nhất. Chúng ta sẽ dùng đồng hồ thang 1k. Đối với bóng thường thì chúng ta dùng thang X1. Nhưng đối với bóng số, đây mình thử đo thang X1 cho các bạn xem nhé. Mình đo thang X1 này, các bạn thấy là gì? Kim lên 90 này. Đấy, chân BC là không lên. Tại vì nó là bóng số cho nên chúng ta phải đo X1k. Vì linh kiện là bóng số thì để xác định chân B của nó thì chúng ta phải sử dụng thang 1k. Chúng ta đo mà chúng ta thấy là gì? BC và BE có điện trở lên gần như bằng nhau. Đó, các bạn thấy là mình đo lại này. Giờ mình đo lại này. Các bạn thấy là 6k này. BC này. BC là 6k này. Đấy, mình đo lại cho chính xác các bạn nhé. Thì các bạn thấy là gì? BC và BE đều lên giá trị bằng nhau. Như vậy con bóng này là gì? Như vậy cái chân mình đang cố định là chân B và que đen đang cố định ở chân B đang cố định là que đen, thì cố định là que đen thì con bóng này là con bóng ngược. Còn nếu trong trường hợp mà chúng ta đo BC BE bằng nhau nhưng chân cố định đang là que đỏ thì nó là bóng thuận. Rồi, như vậy mình sẽ kiếm con bóng bán dẫn ngược, mình sẽ thay vào đây rồi chúng ta sẽ kiểm tra xem nó đã ok chưa. Rồi, mình đã kiếm được con bóng bán dẫn dán đây rồi. Thôi, rơi luôn đây rồi. Đấy, linh kiện nhỏ rất là dễ bay này, các bạn làm hết sức ra và hết sức lưu ý vì nó rất là nhỏ.
Rồi, nhúc lên cái lại rơi rồi. Rồi. Thế thì khi mà các bạn sửa chữa ấy, thì các bạn mà không kiếm được con bóng bán dẫn số ấy, thì các bạn có thể kiếm con transistor thường, bóng thường cũng được các bạn nhé. Rồi cái con bóng cũ nó mình vẫn hàn ở đây. Mình sẽ tiến hành hàn cái con bóng mới vào đây. Linh kiện dán khá là nhỏ nên chúng ta phải làm khá là cẩn thận. Rồi ok. Rồi sau khi mình hàn xong con bóng dẫn khác thì mình sẽ cắm điện vào để thử xem là nó đã ok chưa. Tạm thời thì mình sẽ tắt đèn flash đi để cho nó nhìn cho nó dễ nhìn. Rồi mình đã tắt đèn, bây giờ mình sẽ cắm điện vào để xem là nó đã ok chưa. Rồi mình đã cắm điện rồi và các bạn thấy là gì? Bóng đèn đã tắt hết luôn, không có con nào sáng cả. Rồi các bạn nhìn này, bóng đèn tắt hết rồi. Mình sẽ bật nguồn thử xem nó lên chưa. Xin lỗi các bạn, nó bị bật cái dây nguồn. Rồi chúng ta sẽ cắm điện lại. Đó các bạn thấy là gì? Không có một con đèn nào sáng. Bây giờ mình sẽ bật nguồn lên. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Thì mình bật lên thì nó mới sáng thôi. Còn mình tắt đi này thì các bạn thấy là gì? Tất cả đều tối. Đó. Rất là đơn giản. Các bạn thấy là không còn một cái đèn led nào sáng lên. Kể cả led 7 thanh cũng như là các cái bóng led chương trình. Đó, mình bật nguồn lên thì nó mới sáng thôi. Rồi. Như vậy là vừa rồi là một chia sẻ về một cái bệnh rất là đơn giản. Theo mình thì nó quá là đơn giản. Tuy nhiên thì nó chỉ đơn giản với những người đã biết, còn với những cái bạn mà chúng ta chưa nắm được, chưa biết thì đôi khi nó cũng là khó khăn. Chính vì thế mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn. Chúng ta thì ai cũng làm nghề sửa chữa như chúng ta thì ai cũng phải học hỏi từ những cái điều nhỏ nhất, từ những điều mà chúng ta không biết. Chứ chúng ta không có cái gì gọi là cao siêu cả. Muốn biết thì chúng ta phải học, và chúng ta phải học từ những cái mà chúng ta không biết, mặc dù có thể là nó nhỏ nhất. Như vậy thì mình mới làm cái video clip để chia sẻ cho các bạn cũng như là các anh em Nhật chúng ta tham khảo thêm. Để nếu bạn nào mà chúng ta chưa nắm được thì chúng ta sẽ bổ túc thêm kiến thức cho mình, cũng như là tham khảo thêm sửa chữa một cái ban bệnh thực tế như thế này. Rồi, và bây giờ thì mạch đã sửa như vậy là xong, là ok rồi. Thì mình cũng xin kết thúc video chia sẻ ở đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình, và xin chúc tất cả các bạn thành công, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.